5 năm không gặp, Hoa Khôi lớp mình còn xinh đẹp hơn xưa. Lưu ca thật biết nói chuyện. Tuyết Tuyết nhà ta lúc nào cũng xinh đẹp. Nghe nói trước đây anh từng ở bên Tuyết Tuyết. Cảm ơn anh bao nhiêu năm qua đã chăm sóc Tuyết Tuyết. Có trò hay để xem rồi. Hay là thế này đi, ngươi đến công ty ta làm bảo vệ, ta trả cho ngươi 10.000 mỗi tháng. Như vậy vẫn hơn là làm nhân viên giao hàng chứ, tốt hơn nhiều rồi. Lâm Dương, ngươi có muốn cân nhắc không? Đúng vậy Lâm Dương, đây là một cơ hội tốt đấy. Ba ơi. Lão công, đang họp lớp đây sao? Sao cũng không, nói trước với ta một tiếng. Hoàng tổng, ngươi đến cũng không nói một tiếng. Chúng ta sắp xếp cho ngươi phòng viết. Không cần. Ta đến đây là muốn cùng các bạn học của lão công ta chào hỏi một tiếng. Rượu này nhìn không đủ lắm, cho bọn họ một thùng. Rượu năm 82 vận chuyển từ Pháp về. Lão công, hôm nay món ăn của mọi người gọi ít quá, mang món đắt nhất trong quán của ngươi. Cua hoàng đế, bào ngư, canh hải sâm, mỗi người một phần. Tối nay ta thanh toán. Không phải đã nói với ngươi rồi sao? Ra ngoài đừng quá khiêm tốn. Quay lại để các bạn học của ngươi cười cho. Xin lỗi mọi người, ta có việc xin phép đi trước. Hân Hân, chúng ta nên đi rồi. Nói tạm biệt các cô chú đi con. Các cô chú tạm biệt ạ. Ba ơi tạm biệt. Nhanh vậy, Hân Hân đâu? Lão công, không phải chàng bảo ta nhanh lên sao? Hân Hân ta cho quản gia đưa về rồi. Hơn nữa, ta cũng không muốn để các bạn học của chàng chờ lâu quá. Con gái mà, vẫn nên uống nhiều rượu vang đỏ thì tốt hơn, dưỡng nhan. Hôm nay ta sẽ phá lệ vì lão công một lần. Nếm thử rượu này. Bạn học Lâm, sao không giới thiệu một chút? Vị này là Hoàng Thiến. Hoàng tổng, ta là Ngô Dũng của Ngô Thị Cương Cấu. Ngô Thị Cương Cấu. Không quen. Hoàng tổng thật là quý nhân hay quên mặt. Lâm Dương cũng quá khiêm tốn rồi. Ngươi xem Ngô Dũng kia bây giờ gọi gì mà Lâm Dương, gọi Lâm tổng. Nào, Lâm tổng kính người một ly. Vợ à, em đến thật đúng lúc. Nói cái gì vậy? Thật sự nhập tâm quá rồi. Thật sự coi ta là vợ anh à? Em nói đi, em làm nghề gì? Tiệm này là của em à? Quản lý chuyên nghiệp. Khách sạn này là của tập đoàn chúng ta. Giá mà ta giàu như em thì tốt biết mấy. Có lẽ bệnh của mẹ ta đã được chữa khỏi từ lâu rồi. Tình Tuyết cũng sẽ không bỏ đi theo người khác. Tình Tuyết chính là cô gái vừa nãy. Đúng vậy. Hồi chúng ta học cấp 3 đã quen biết nhau rồi. Sau đó lên đại học chúng ta ở bên nhau. Sau khi tốt nghiệp đại học, mẹ ta bị bệnh. Căn bệnh đó giống như một cái hố không đáy, bỏ bao nhiêu tiền vào cũng không đầy. Vậy nên anh mới đi giao đồ ăn để chạy thêm vài đơn. Ta làm việc từ sáng sớm đến tối mịt. Sau này khi ta kiếm được tiền, cô ấy lại chê ta không quan tâm đến cô ấy. Một ngày nọ khi ta tỉnh dậy, cô ấy đã không còn ở đó nữa. Cô ấy cứ thế mà bỏ đi. Sau đó thì sao? Sau này khi có tin tức về cô ấy thì cô ấy đã ở bên một ông già. Ông già đó cực kỳ giàu có. Nói đơn giản là anh không có tiền cô ấy bỏ đi. Còn hơn cả không có tiền, còn nợ một đống. Ngay cả tiền thuê nhà ta cũng phải chắt bóp từng đồng. Nếu là ta sẽ không để bản thân khổ sở như vậy. Ta có phải là vô dụng lắm không? Ta thấy anh rất giỏi. Ta đi trước đây.
Tối qua chúng ta có phải uống say quá rồi không? Vậy thì sao? Không thừa nhận nữa à? Không. Ta sẽ không vì tiền mà bỏ rơi người ta yêu. Nhưng mà ta không có tiền, anh không có tiền, thì ta có tiền. Vừa hay. Vợ ơi, em thật tốt. Lâm Dương, anh có muốn làm chồng thật sự của em không? Bây giờ anh cũng coi như là cha ruột của Hân Hân rồi. Sau này hãy là một người cha tốt cho Hân Hân. Đây chính là công việc của anh. Vậy công việc của ta là phải có mặt bất cứ khi nào là một người cha. Anh có thể nghĩ như vậy. Về nhà, từ chức đi. Em đây. Hai tiếng đồng hồ. Anh ta đi đâu vậy? Đừng xếp nữa. Xếp cái gì mà xếp, bị người ta bán còn giúp người ta đếm tiền. Phi Phi, ngươi đang làm gì vậy? Người biết Hoàng Tiến chứ? Chính là cô giám đốc đó. Ta biết mà. Giờ cả giới đều đồn ầm lên rồi. Người ta kiếm được một ông chồng hờ cho con gái mình làm cha. Chẳng lẽ... Đúng vậy. Ta cũng không ngờ cô ta lại tìm được ông chồng hờ này lại chính là Dương ca của ngươi. Những gì tra được đều ở đây cả rồi, tự xem đi. Ta nói sao ngươi lại không biết đề phòng cơ chứ? Ta sẽ về đuổi việc hắn ngay. Ngươi có muốn chuyển đến chỗ ta ở không? Phi Phi, ngươi có thể coi như chưa có chuyện gì xảy ra được không? Ta còn một vài việc cần xác nhận. Sao ngươi uống nhiều thế? Dương ca, cuối cùng ngươi cũng về rồi. Chuyện gì thế này? Ta nói cho ngươi biết nhé. Ta chỉ là muốn lấy can đảm thôi. Ta phát hiện ra hình như ta thật sự thích ngươi rồi. Ngoan nào, đưa chai rượu cho ta trước đã. Ta không. Ta còn muốn uống nữa. Ngươi say rồi, đừng uống nữa. Ta chưa say. Ta rất tỉnh táo. Ngươi là Dương ca phải không? Phải. Dương ca mà ta thích. Nhưng Dương ca không thích ta. Ngoan nào. Ta không có không thích ngươi. Ngươi gạt ta. Ngươi là đồ lừa đảo. Ngươi rõ ràng đã ở bên Hoàng Thiến rồi. Ngươi còn gạt ta. Ngay cả căn nhà chúng ta đang ở cũng là do Hoàng Thiến mua cho ngươi. Quan hệ của ta với Hoàng Thiến rất phức tạp. Không phải như ngươi nghĩ đâu. Vậy thì nói cho ta biết đi. Nói cho ta sẽ tin. Vậy là ngươi và Hoàng Thiến ký một hợp đồng hôn nhân giả là để chữa bệnh cho mẹ ngươi. Theo ý của Hoàng Thiến, đây chỉ là một công việc. Dương ca, ta xin lỗi. Ta đã trách lầm ngươi rồi. Thôi được rồi, chỉ cần không uống nữa là được. Dương ca, ngươi uống hơi nhiều rồi đấy. Hay là nghỉ ngơi trước đi. Có phải ngươi không thích ta không? Ta nói cho ngươi biết nhé. Từ khi gặp ngươi, ta phát hiện ra thật sự có một người vừa xuất hiện
Cả thế giới đều bừng sáng. Nếu ngươi và Hoàng Thiến chỉ là quan hệ hợp đồng, vậy thì chúng ta ở bên nhau được không? Còn nữa, sau này ngươi không được gạt ta nữa đấy. Sau này nhất định không gạt ngươi nữa. Móc méo đi. Xin lỗi Thi Vũ, ta chỉ là cảm thấy mọi chuyện tiến triển, ngươi không cần phải xin lỗi. Ngươi không có lỗi. Thi Vũ, ta thật sự xin lỗi. Nếu ngươi muốn nói xin lỗi, vậy thì hãy đáp ứng cho ta một yêu cầu. Yêu cầu? Mẹ ơi, dạo này ba sao không đến thăm con vậy? Bảo bối, dạo này ba bận việc lắm, bận xong sẽ tới thăm con. Dạ. Được rồi. Điều tra cho ta, Lâm Dương dạo này rốt cuộc đang làm gì? Sao thế? Đâu? Lại đây. Dương ca, ta không biết nấu cơm. Vất vả cho ngươi rồi. Không sao, việc nhà cứ để ta lo. Ăn táo đi. Được, cảm ơn Dương ca. Đàn ông biết làm việc nhà thật xoái. Dễ mua chuộc thật. Dương ca đúng là người đàn ông tốt nhất trần đời. Ta đã bảo chỉ là cái nhà trọ rách nát, có gì mà phải về chứ. Ngươi là? Ta là bạn của Thi Vũ. Người ấy có chút việc, nhờ ta tới lấy ít đồ. Người ấy có việc gì, cần ta giúp không? Không có gì, chỉ là người ấy có lẽ ngày mai mới có thể về. Vậy cần lấy đồ gì? Để ta tìm giúp ngươi. Không cần đâu. Chỉ là nhà ngươi hơi nóng. Không có điều hòa à? Hơi nóng thật. Vậy để ta lấy cho ngươi chai nước. Ngươi đây là? Cái đó, ta còn có việc. Lát nữa khi ngươi đi nhớ, khóa cửa giúp ta nhé. Ra đây.
Phi Phi, lần này ngươi tin ta nói thật rồi chứ? Không phải, anh ta có vấn đề gì à? Đừng nói bậy. Sao lại có vấn đề được? Ta ướt hết rồi này. Anh ta chẳng có phản ứng gì cả, còn chạy biến đi. Vậy đơn giản là anh ta không phải loại người thấy gái là sấn sổ như ngươi nói đâu. Chẳng lẽ là sức hút của ta không đủ? Chúng ta lát nữa đi đâu đây? Tới nhà ta chứ đâu. Ta đã nói với anh ấy, ngày mai ngươi mới về. Diễn thì phải diễn cho trọn vẹn. Đúng, tới nhà ngươi. Thì Vũ, dạo này ngươi không quẹt thẻ chứ? Không có mà. Vị hôn phu của ngươi là Khải Toàn, dạo này đang điều tra ngươi rất gắt gao đấy. Còn biết đường về à? Ta cứ tưởng ngươi vui quên cả lối về rồi chứ. Ý ngươi là sao? Giải thích cho ta nghe. Ngươi theo dõi ta. Không về cùng Hân Hân ở ngoài trăng hoa. Ngươi làm cha kiểu gì vậy hả? Có một tài liệu khẩn cấp, ngươi mau đưa tới chỗ Giang tổng. Ta còn có việc. Chuyên môn của ngươi không phải là đưa đồ sao? Nhanh lên, đừng lề mề nữa. Đợi ta về rồi nói chuyện với ngươi. Thì Vũ, Thì Vũ, ta biết ngươi ở đây. Mau mở cửa cho ta. Thì Vũ là La Khải Toàn. Vậy phải làm sao bây giờ? Ta thấy lần này không trốn được nữa rồi. Hay là để anh ta vào đi. Thì Vũ đâu? Thì Vũ, cuối cùng anh cũng tìm thấy em rồi. Ta đã nói rõ với anh. Có phải em bị ai lừa không? Không có đâu. Em chính là không thích anh, cho nên mới không muốn gả cho anh. Thì Vũ, đùa giỡn cũng phải có chừng mực chứ. Chúng ta từ nhỏ lớn lên cùng nhau, đến ngày cưới em lại bỏ chạy. Em còn nói em không muốn gả cho ta. Mình thật sự phải gả cho La Khải Toàn sao? Cô dâu có thể đi xem váy cưới rồi. Ta biết rồi, ta đi vệ sinh một lát. Cô dâu chạy rồi. Vậy thì đuổi theo đi. Đừng làm người ta bị thương, bắt cóc cũng phải bắt về. Mau đi. Vâng. Chuyện này là ta làm không đúng. Vậy em về với ta hoàn thành hôn lễ. Chuyện này ta sẽ không bao giờ nhắc lại nữa. Không được. Em đã có bạn trai rồi. Em không lấy ai khác ngoài anh ấy. Sự việc chính là như vậy. Cho nên em không thể về với anh được. Thì Vũ, đừng làm loạn nữa. Em không làm loạn. Anh muốn em nói với anh bao nhiêu lần anh mới tin. Được. Em muốn gả cho hắn ta. Ba em biết không? Ba em còn không biết cái tên nhà quê này. Em còn muốn gả cho hắn ta. Anh nói ai nhà quê hả? Là em gả chứ đâu phải ba em gả. Liên quan gì đến anh? Anh có ý kiến thì đi tìm ba em mà nói. La Khải Toàn, anh rõ ràng biết Thi Vũ hoàn toàn không thích anh. Lâm tổng, đây là tài liệu cần gửi. Dương ca.
Đây chính là tên nhà quê đó. Thằng cóc ghẻ, còn muốn ăn thịt thiên nga nữa chứ. Nếu ta là cóc ghẻ thì anh còn không bằng cả cóc ghẻ. Bớt nói nhảm đi, ra đi, rời khỏi Thi Vũ. Chuẩn bị bỏ tiền ra. Bỏ ra bao nhiêu tiền? Nghe thấy không? Tên cặn bã này. 1 triệu. Rời khỏi Thi Vũ. Đây là số tiền cả đời này anh cũng không kiếm được đâu. Đi thôi, Thi Vũ. Đi xem phim không? Thi Vũ. Đúng rồi. Sao ngươi lại xuất hiện ở đây? Công ty bảo ta gửi tài liệu cho Giang tổng. Vậy nên Giang tổng là bạn thân của ngươi à? Cái đó chính là... Không phải ngươi đang tìm việc sao? Công ty của Phi Phi vừa hay cũng cần người. Ta mới gọi điện hỏi thử. Ta thật sự chỉ là gọi điện hỏi thử thôi. Có thể vào được hoàn toàn dựa vào thực lực của ngươi. Thực lực? Thực lực giao đồ ăn đúng không? Vậy nên bây giờ ta ở công ty chỉ là một đứa chạy việc vặt đúng không? Không phải như vậy. Khó trách hồ sơ của ta đều bị ném vào thùng rác, vẫn còn được nhận. Nghe ta giải thích đã. Ta còn nên cảm ơn ngươi mới đúng. Nếu không có ngươi, bây giờ ta thậm chí còn không có một công việc, có phải không? Dương ca, anh đừng giận nữa được không? Ta đảm bảo sau này ta sẽ không giấu anh nữa. Không có sau này. Không phải anh nói sẽ dẫn ta đi xem phim sao? Hôm nay không có tâm trạng, không muốn đi lắm. Em về trước đi, ta ở một mình một lát. Chẳng lẽ ta thật sự có thiên phú ăn bám à? Alo, ta muốn nghỉ việc. Ta thấy bạn thân của ngươi trông cũng được đấy chứ. Ngươi dám? Mấy cái mác của bộ vest này đều bị cắt rồi, còn trả lại được không? Ngươi chọn trước đi, còn lại đều là của ngươi. Chỉ còn bộ này trên người thôi, đi thôi. Hoàng tổng, lâu rồi không gặp. La tổng, lâu rồi không gặp. Vị này là... Hoàng tổng không giới thiệu một chút sao? Chồng ta, Lâm Dương. Ta nhớ Lâm tiên sinh hình như là người giao đồ ăn đúng không? La tổng hình như nhớ nhầm rồi. Cướp mất thì Vũ còn chưa đủ, lại còn đến lừa Hoàng tổng. La tổng, tự trọng. Không ngờ Hoàng tổng lại thích loại hàng này. La tổng sai rồi. Xin phép. Cho ta một lời giải thích hợp lý. Chuyện này nói ra thì dài dòng lắm. Vậy thì nói ngắn gọn thôi. Ta và La tổng đó có gặp nhau một lần. Trước đó có chút mâu thuẫn nhỏ. La tổng không quan trọng. Anh kể cho ta nghe về Thi Vũ đi. Dương ca em về rồi. Hoàng tổng, hân hạnh được gặp. Trần tiểu thư, thay ta gửi lời hỏi thăm đến cha của cô. Đừng lấy cha ta ra để áp chế ta, nói đi. Đến đây làm gì? Ta còn muốn hỏi ngươi đấy. Đến nhà chồng ta làm gì? Chồng cô kiểu ký hợp đồng sao?
Ký hợp đồng mà cũng tin thật à? Anh ấy là bạn trai ta. Ngoài hợp đồng ra, chồng ta không nói gì khác với ngươi sao? Hai người, ngươi đừng nói nữa. Ngươi dựa vào đâu mà hung dữ với bạn trai ta? Đây là chồng ta. Muốn giả thành thật sao? Ta nói cho ngươi biết, không thể nào. Đừng cãi nhau nữa. Bạn gái nhỏ, ghen cũng ghê gớm thật. Hoàng Thiến, chuyện hôm qua của La Khải Toàn là ta sai. Em đừng giận nữa. Dương ca, ngươi lại gặp La Khải Toàn nữa à? Ngươi không sao chứ? Không sao. Anh ấy chỉ đi cùng ta tham dự một bữa tiệc thôi. Gặp La Khải Toàn thì có là gì? Ta đâu có hỏi cô. Thôi bớt nói vài lời đi. Bớt nói vài lời đi. Chuyện hôm nay chưa xong với người đâu. Hoàng Thiến, anh Dương. Anh Dương. Hoàng Thiến, ngươi có gì thì nói cho đàng hoàng được không? Lâm Dương, anh đã nói anh và ta là quan hệ hợp đồng đúng không? Vậy anh đã đọc kỹ hợp đồng chưa? Hợp đồng, điều khoản thứ 6 của hợp đồng. Trong thời gian làm việc, cấm có vướng mắc tình cảm, đặc biệt là quan hệ nam nữ. Làm gì có hợp đồng nào như vậy chứ? Làm việc mà còn không cho yêu đương nữa. Lâm Dương, ta chỉ hỏi anh, chưa nói đến chuyện của ta. Nếu một ngày anh và cô bạn gái nhỏ của anh đi trên đường gặp ta và Hân Hân thì ta phải giải thích với Hân Hân thế nào? Sẽ không đâu. Sẽ không. Vậy là anh vừa dỗ dành ta, vừa lén lút với cô bạn gái nhỏ này, ăn vụng sau lưng ta. Bỏ cái suy nghĩ may mắn đó đi. Đã ký hợp đồng rồi thì thực hiện cho nghiêm chỉnh. Hay là anh đã chuẩn bị tiền vi phạm hợp đồng rồi? Không phải chỉ là tiền vi phạm hợp đồng sao? 500 vạn. Không phải chỉ là 500 vạn sao? Ta chuyển cho ngươi ngay bây giờ. Thẻ của ta bị đóng băng rồi. Có trả không? Chờ chút. Đợi chút sẽ đưa cho ngươi. Vừa nãy giọng điệu không phải rất lớn sao? Không phải chỉ là 500 vạn tiền lẻ sao? Sao còn để ta đợi lâu như vậy? Thời gian là tiền bạc. Trần tiểu thư, cô chắc không biết đâu nhỉ? À đúng rồi, ta quên mất. Những tiểu thư như Trần tiểu thư đều dùng tiền tiêu vặt. Tiền tiêu vặt bị cắt rồi, chắc là không trả nổi nữa rồi đúng không? Hoàng Thiến, Hoàng tổng, ngươi đại nhân đừng chấp kẻ tiểu nhân. Đừng chấp với một cô gái nhỏ như cô ta. Sao? Ngươi muốn tự trả tiền vi phạm hợp đồng mà. Cái đó, lần này là lỗi của ta. Lần này ta về nhất định sẽ học thuộc lòng hợp đồng. Hân Hân vẫn còn ở nhà. Hay là ngươi về trước đi. Anh đừng cầu xin cô ta. Hợp đồng này hoàn toàn không hợp lý. Thi Vũ, ngươi bớt nói vài lời đi. Xem ra cô ta không nhận lòng tốt của anh. Cả anh cũng giúp cô ta. Thi Vũ, sao không đuổi theo? Bà cô ơi, chúng ta đừng làm loạn nữa được không? Người không tuân thủ hợp đồng là ngươi. Người nói bồi thường vi phạm hợp đồng là cô ta. Ta đã làm gì? Đều là lỗi của ta. Ta biết lỗi rồi. Khoản nợ này ta ghi nợ cho ngươi trước. Ngươi còn quay lại làm gì? Cô ấy đi thì ngươi cứ đuổi theo. Ta đi thì ngươi mặc kệ ta. Ngươi đi tìm cô ta đi. Ngươi đi đi. Thi Vũ, đừng khóc nữa. Ngươi còn quay lại làm gì? Làm gì? Ngươi khóc như mèo con rồi. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Dương ca, em hết tiền rồi. Không sao, đừng sợ. Anh có mà. Dương ca, em một đồng cũng không còn. Có anh ở đây em sợ gì chứ? Ba chắc chắn đang giận em. La Khải Toàn nhất định đang ở chỗ ba mà mách lẻo với ba rồi. Hay là em về nhà một chuyến? Ông ấy khóa thẻ của em rồi. Em mới không về. Như vậy có thật sự tốt không? Dương ca, anh là muốn em về nhà bị nhốt, hay là chê em hết tiền rồi? Nói bậy. Dương ca, ba không cần em nữa rồi. Bây giờ em chỉ còn anh thôi.
Ba em nhất định không nỡ, mãi không để ý đến em đâu. Có lẽ bây giờ đang tức giận thôi. Không sao đâu, hết tiền cũng không sao. Anh nuôi em, chỉ là có thể không bằng mức sống trước đây của em thôi. Anh thật sự muốn nuôi em sao? Vậy anh hứa đi. Anh hứa nhất định sẽ nuôi mèo con này trở nên trắng trẻo mũm mĩm. Vậy anh còn phải thế nữa, không qua lại với Hoàng Thiến nữa. Dương ca, anh hứa với em đi. Anh hứa với em đi mà. Được rồi, anh hứa với em. Anh hứa sẽ không qua lại với Hoàng Thiến nữa. Nhưng mà điều kiện tiên quyết là anh phải hủy hợp đồng. Vậy thì anh nhất định phải làm nhanh lên nhé. Nhất ngôn cửu đỉnh. Hiếm khi ngươi chủ động hẹn ta. Ta có chút việc muốn nói chuyện trực tiếp với ngươi. Nếu là hủy hợp đồng thì thôi khỏi bàn. Hoàng Thiến, chúng ta có thể nói chuyện tử tế được không? Ta đang nói chuyện tử tế với ngươi đây. Ngươi xem, ta đã nói rõ giới hạn của ta rồi. Ngươi rốt cuộc muốn thế nào mới chịu buông tha ta, buông tha ngươi? Ngươi tuân thủ hợp đồng, ta trả thù lao. Có vấn đề gì sao? Vậy thì thế nào, ngươi mới chịu hủy hợp đồng? Cơ hội ta đã cho ngươi rồi. Là cô bạn gái nhỏ của ngươi, không nắm bắt được thôi. Vậy bây giờ ta trực tiếp trả tiền vi phạm hợp đồng được chứ? Cô bạn gái nhỏ của ngươi quan trọng đến vậy sao? Ngươi đã nghĩ đến Hân Hân chưa? Chẳng lẽ ngươi còn muốn ta nói thêm lần nữa rằng ba của Hân Hân sẽ không quay về nữa sao? Hân Hân ta vẫn sẽ đến thăm con bé. Với thân phận gì? Ba hay là chú? Nếu ngươi không ngại thì với thân phận là ba đi. Vậy ngươi còn muốn hủy hợp đồng làm gì? Hay là nói ngươi hiện tại có thể lấy ra tiền vi phạm hợp đồng ta lại cho ngươi một cơ hội. Chỉ cần ngươi hiện tại lấy ra tiền vi phạm hợp đồng, ta lập tức cùng ngươi giải ước. Hiện tại mẹ. Cái gì? Ngươi muốn đến gặp ba Hân Hân? Hân Hân gọi điện thoại cho ông bà ngoại, nói ba nó đã trở về. Ba mẹ ta ngày mai sẽ đến, cho nên ta phải diễn kịch trước mặt người già. Ba mẹ ta tuổi đã cao, vẫn luôn lo lắng cho ta, càng lo lắng cho Hân Hân. Họ biết được tin tức này, đêm khuya đang trên đường trở về. Chuyện hợp đồng có thể tạm gác lại không? Bất kể là tiếp tục hay giải ước, có thể hay không giúp ta lần này, được không? Ta cũng đâu có nói không giúp. Ta hiện tại đang trên xe rồi. Chúng ta có phải nên về nhà chuẩn bị trước không? Ngươi nói đúng. Ta hơi mệt. Hay là ngươi lái đi? Được. Muộn thế này rồi, Hân Hân sao vẫn chưa ngủ vậy? Mẹ vẫn chưa về mà. Mẹ về rồi. Mẹ mệt quá, đã ngủ rồi. Hân Hân có thể yên tâm ngủ rồi. Ngày mai còn có thể gặp ba không? Dĩ nhiên là được. Vậy ba bây giờ phải đi ngủ với mẹ đây. Ba ngủ ngon. Bảo bối ngủ ngon. Ngủ nhanh đi, nằm xuống. Ngoan nào. Không ngờ vẫn là một người đàn ông ấm áp. Tối qua không đi. Tỉnh rồi à? Mau đi rửa mặt đi. Chờ chút gọi Hân Hân dậy, chúng ta cùng ăn sáng. Được. À đúng rồi, ba mẹ khi nào đến? Chắc sắp rồi. À phải rồi. Nhìn bộ đồ này thế nào? Cũng được. Ông bà ngoại hai người về rồi. Cao lên rồi, xinh hơn rồi. Ba mẹ. Mẹ, con muốn chơi với mẹ. Chơi gì nào? Tiểu Lâm người không tệ. Ngươi cũng coi như có nơi nương tựa rồi. Ta với ba ngươi cũng coi như cuối cùng có thể yên tâm rồi. Tiểu Lâm à, Thiến Thiến giao cho ngươi đấy.
Mẹ, yên tâm đi, ta nhất định sẽ chăm sóc nàng thật tốt. Vợ chúng ta đi thôi. Ba mẹ, hai người đi đường cẩn thận. Ông bà ngoại tạm biệt. Tạm biệt bảo bối. Bây giờ ngươi có thể nói với ta chuyện của ba Hân Hân rồi chứ? Chuyện này không liên quan đến ngươi. Ba mẹ đã đi rồi. Ngươi có thể nói với ta rồi. Cảm ơn ngươi đã diễn trước mặt ba mẹ ta. Ta hơi mệt rồi. Ngươi có thể đi rồi. Lời ngươi nói ngươi đều quên rồi sao? Ta chỉ nói là sau khi cha mẹ đi rồi mới nói. Chưa từng nói nhất định phải nói cho ngươi biết. Không phải, ngươi chơi chữ với ta à? Chuyện này không liên quan đến ngươi. Tò mò đừng quá nặng. Ta có phải với cha của Hân Hân trông rất giống nhau không? Đã nói ngươi có thể đi rồi. Ngươi không hiểu sao? Quản gia, tiễn khách. Không cần. Ta tự đi. Đúng là trở mặt còn nhanh hơn lật sách. Alo Trương Kính. Lâm Dương, chúng ta đã lâu không gặp nha. Phải đó. Anh em chúng ta hình như đã lâu không gặp nhau rồi. Ngươi tìm ta có việc gì? Đúng vậy. Có chút việc muốn làm phiền ngươi. Chúng ta đều là anh em nhiều năm rồi. Có lời gì cứ nói thẳng. Đừng ấp a úng. Ta muốn người giúp ta điều tra một người. Chỉ là một việc nhỏ này thôi. Không phải chỉ là điều tra một người thôi sao? Chuyện tiện tay thôi mà. Vậy thì làm phiền ngươi rồi huynh đệ. Chờ tin của ta. Alo Lâm Dương, người mà ngươi muốn điều tra có chút manh mối rồi. Nhưng mà tin tức của hắn ta hình như đã bị xóa đi rất nhiều. Hiện tại đã tra được gì rồi? Hiện tại ta tra được là người này có liên quan đến tập đoàn Trần Thị. Được, ta biết rồi. Được, vậy ta tiếp tục điều tra xem sao. Được, cảm ơn huynh đệ. Tập đoàn Trần Thị. Đã hết giờ làm rồi mà vẫn chưa đi à? Ta vẫn chưa làm xong việc. Ngươi đi trước đi, vậy ta không ở lại cày cùng anh nữa. Ngươi đã đổi hết những tài liệu cần đổi chưa? Đã đổi xong rồi. Sau gần ấy thời gian, sao lại có người đột nhiên lại có hứng thú với hắn ta, Lâm Dương kia? Theo dõi kỹ vào. Vâng, ta biết rồi. Anh Dương nhìn này. Như vậy có phải là có cảm giác gia đình rồi không? Anh Lâm Dương, sắp được ăn cơm rồi. Thi Vũ, anh xem nè. Đây là quà tặng cho anh đó. Có bất ngờ không? Chúng ta mỗi người một cái. Thật dễ thương. Nhìn như vậy thì biết ngay là chúng ta là một đôi mà. Sao anh không vui vậy? Nghiêm túc thế. Tặng quà mà cũng không vui. Không có gì đâu. Nói cho em biết đi mà. Biết đâu những chuyện anh không giải quyết được, em có thể giải quyết được đấy. Thật sự không có gì đâu. Trời ơi anh Dương, nói với em đi mà. Nói với em đi mà. Trước đây em cũng làm nũng với Vương Văn Bác như vậy sao? Anh Bác, sao không nói tiếp nữa? Dương ca, sao anh biết? Sao? Sợ anh biết. Chuyện của anh Bác không phải như anh nghĩ đâu. Như anh nghĩ. Em biết anh nghĩ gì không? Đều là lỗi của em. Anh đừng như vậy. Anh như vậy em sợ lắm. Em còn biết sợ à? Cũng phải. Nếu không thì sao em có thể làm ra chuyện này? Trần tiểu thư đúng là có tiền có thế. Cứ coi như không biết là được. Chuyện này không biết. Đây là một mạng người đó. Trần Thi Vũ,
Cô thật sự khiến anh phải nhìn bằng con mắt khác. Dương ca, anh cứ nghe ta một lần. Cứ coi như anh không biết gì cả. Anh cứ tưởng em là một cô nương đơn thuần lương thiện. Nhưng chung quy anh đã nhìn lầm người. Vừa rồi em không phải hỏi anh có bất ngờ không sao? Anh bất ngờ lắm rồi. Em định biến anh thành Vương Văn Bác tiếp theo sao? Sẽ không đâu, anh đừng nói bậy. Em sẽ không làm vậy. Trần Thi Vũ, anh có giống Vương Văn Bác lắm không? Thấy thế thân này của anh thế nào? Không phải vậy. Trần Thi Vũ, rốt cuộc em làm sao mà giả bộ được vẻ ngây thơ trong sáng này vậy? Không phải vậy. Đừng chạm vào anh. Không phải vậy. Bộ đồ này của ngươi thế nào? Cũng được. Ăn cơm trước đã. Hân Hân, ăn đùi gà đi con. Con phải nói sao? Cảm ơn ba. Hân Hân ngoan lắm. Bây giờ có thể nói rồi chứ? Thần thần bí bí. Ta muốn biến hợp đồng thành hôn ước. Ta muốn làm ba thật sự của Hân Hân, trở thành chồng thật sự của em. Chỉ với cái thứ rẻ mạt nhỏ nhoi này lại muốn có cả người lẫn của. Đúng là một vụ làm ăn béo bở. Thiến Thiến, ý cô là gì? Chẳng phải vậy sao? Ta thật lòng muốn sống tốt với cô. Chúng ta cùng nhau nuôi nấng Hân Hân chẳng phải tốt sao? Xem ra người vẫn chưa hiểu rõ thân phận của mình. Chỉ là một người làm việc theo giờ. Vậy giữa chúng ta chẳng qua chỉ là quan hệ chủ thuê và người làm thuê thôi. Vẫn chưa hiểu sao? Không vấn đề. Tức là bất kể chúng ta đã nói gì làm gì thì cũng chỉ là chủ thuê và người làm thuê thôi đúng không? Diễn kịch thôi à? Đúng. Là ta tự mình đa tình. Hãy bỏ đi những suy nghĩ không đâu của ngươi. Vậy còn Hân Hân thì sao? Hân Hân còn nhỏ như vậy, chẳng phải ta vẫn luôn muốn làm ba của Hân Hân sao? Tìm ngươi đến đây chẳng phải là để dỗ dành Hân Hân sao? Ngươi thực sự nghĩ rằng đợi Hân Hân lớn lên, con bé sẽ nhận một người làm việc theo giờ làm ba chứ? Ta không tin. Thiến Thiến, rốt cuộc ngươi bị làm sao vậy? Ta vẫn luôn như vậy. Ta rất rõ mình đang nói gì. Vậy ý ngươi là khi Hân Hân lớn hơn một chút thì không cần ta nữa? Tùy ngươi nghĩ thế nào. Chỉ là ta không ngờ ngươi cứ xoáy sâu vào vấn đề như vậy. Chẳng qua chỉ là một trò để dỗ dành con nít thôi. Đợi Hân Hân lớn lên tự nhiên sẽ không cần nữa. Trò lừa dối. Vậy rốt cuộc cô lừa dối Hân Hân hay là ta? Tùy ngươi nghĩ thế nào. Chỉ cần làm việc theo hợp đồng là được. Ta không dám tin. Tất cả những điều này đều là trò lừa dối được dàn dựng. Ngươi không sao chứ? Cảm ơn. Không cần. Mẹ. Ba đâu? Ba. Ba đang bận. Hân Hân ngoan ngủ chưa đi con? Ba làm xong việc sẽ về. Ngoan. Bọn họ sẽ phải trả giá.
Tình Tuyết, sao ngươi lại ở đây? Gặp được ngươi thật tốt quá. Chuyện lần trước là tại ta. Thật xin lỗi, không nên động tay động chân. Lần trước ta cũng có lỗi, là ta ăn nói quá nặng lời, xấu hổ quá. Nếu đã vậy, chúng ta huề nhau nhé. Lâm Dương, ta có việc muốn nhờ cậu giúp đỡ. Có thể đừng để người phụ nữ của ngươi sa thải chồng ta không? Lâm Dương, ta cầu xin ngươi đấy, chồng ngươi bị sa thải, sao lại liên quan đến ngươi? Ngươi khuyên nhủ người phụ nữ của ngươi đi, cầu xin cô ta rủ lòng thương. Vấn đề là ta có người phụ nữ nào đâu. Chính là người phụ nữ ở buổi họp lớp lần trước. Người gọi cậu là chồng đó, chẳng phải là người phụ nữ của ngươi sao? Ta biết là ai rồi, nhưng mà mối quan hệ giữa ta và cô ta hơi phức tạp. Là cô ta muốn sa thải chồng ngươi. Đúng vậy, ta nghe nói cô ta ở quanh đây. Ta đã loanh quanh khu này 3 ngày rồi. May mà gặp được ngươi. Chồng ngươi là người ở buổi họp lớp lần trước. Gọi là gì? Ngô gì đó. Không phải, ta và Ngô Dũng đã chia tay rồi. Chồng ta bây giờ đối xử với ta rất tốt. Anh ấy là nhân viên lâu năm của tập đoàn Trần Thị. Tập đoàn Trần Thị? Hoàng Thiến này có quan hệ gì với tập đoàn Trần Thị? Hoàng Tổng là tổng giám đốc mới nhậm chức của tập đoàn Trần Thị. Ngươi không biết sao? Hoàng Tổng vừa nhậm chức ở tập đoàn Trần Thị, liền chuẩn bị tiến hành tối ưu hóa nội bộ. Còn chồng ta chính là một trong những người bị tối ưu hóa. Được rồi, chuyện này ta biết rồi. Ta sẽ đi giúp ngươi dò hỏi. Thật sự cảm ơn ngươi. Vậy chúng ta lưu lại phương thức liên lạc nhé. Cũng được. Có tin tức gì ta sẽ liên lạc với ngươi. Thật sự cảm ơn ngươi. Vậy ta đi nghĩ cách khác. Hoàng Thiến, tập đoàn Trần Thị. Lâm Dương, tớ giúp cậu việc này, chỉ được đãi thế này thôi à? Cậu chẳng phải thích thế này sao? Vẫn là cậu hiểu tớ nhất. Thịt nướng bia là càng uống càng vào. Nào Lâm Dương, cạn ly. Chuyện lần trước tớ nhờ cậu điều tra, thế nào rồi? Không phải nói chứ? Thật sự có manh mối, nhưng mà không nhiều. Đừng vòng vo nữa, mau kể tớ nghe đi. Vậy tớ kể cậu nghe nhé. Chuyện này tớ điều tra được cũng chỉ có nhiêu đây thôi. Sự ra đi của Vương Văn Bác và Trần Thi Vũ của tập đoàn Trần Thị không thể tách rời khỏi quan hệ. Hơn nữa, đằng sau chuyện này còn có bóng dáng của Trần Chủ tịch nữa. Còn gì nữa? Hết rồi. Chỉ vậy thôi. Ta đã tốn bao công sức mới điều tra được. Cũng chỉ có ngươi. Kẻ khác ta chẳng thèm để ý. Lại đây, uống đi. Lại đây Lâm Dương. Ông chủ, cho thêm 20 sen nữa. Thôi được rồi, đủ rồi, cũng được rồi. Nếu ta đã điều tra ra được, thì Hoàng Thiến nhất định cũng điều tra ra được. Hoàng Thiến với tư cách là một giám đốc chuyên nghiệp, muốn đối phó với Trần Thị. Nếu là ta, bước đầu tiên chính là gia nhập Trần Thị. Vậy mục tiêu của Hoàng Thiến là? Thiến Thiến, ngươi xem bây giờ ngươi ra cái dạng gì? Đừng ép ta gọi bảo vệ. Vương Văn Bác không muốn nhìn thấy bộ dạng này của ngươi đâu. Xem ra là đã điều tra rồi. Đến cả tên cũng biết. Chuyện của hắn chỉ có chút ít thông tin mơ hồ. Trong chuyện này liệu có ẩn tình gì khác không? Ta chỉ tin những gì ta điều tra được. Vương Văn Bác đã mất rồi. Chúng ta những người còn sống nên nhìn về phía trước chẳng phải sao? Ngươi lấy tư cách gì mà khuyên ta? Ta mới vừa vào Trần Thị tập đoàn. Việc ta cần làm mới chỉ bắt đầu. Ai cho ngươi cái quyền mà đến khuyên ta? Thiến Thiến, ngươi có nghĩ đến Hân Hân không? Hân Hân có thích một người mẹ như vậy không? Con gái của ta tự biết. Vậy là lúc ngươi từ chối ta, ngươi đã lên kế hoạch trả thù rồi đúng không? Sao ngươi vẫn ngây thơ như vậy? Cứ coi như tất cả là ta tự mình đa tình. Nhưng Trần Chủ tịch hiện giờ đang nằm viện rồi. Vẫn chưa đủ sao?
Thi Vũ, ngươi về nghỉ ngơi trước đi. Ta không sao. Ta đã nghỉ ngơi đủ rồi. Tình hình công ty thế nào rồi? Hoàng Thiến hiện đang giữ chức vụ tổng giám đốc, đang mạnh tay cải tổ nội bộ. Có tin tức gì về hắn không? Đến lúc nào rồi? Ngươi còn nhớ đến Lâm Dương đó sao? Ta chỉ hỏi thăm thôi. Lâm Dương à Lâm Dương, tại sao ngươi đều phải xen vào chuyện của ta? Nghĩ hợp đồng là lá bùa hộ mệnh của ngươi, có phải không? Ta chỉ không muốn ngươi bị thù hận che mờ mắt. Chưa nếm trải nỗi khổ của người khác thì đừng khuyên người khác hướng thiện. Ngươi có hiểu không? Năm đó Vương Văn Bác không một lời đã biến mất. Sau khi hắn đi, ta mới biết mình có thai. Ta vừa tìm mọi cách để có tin tức của hắn. Ngay cả khi mang thai ta cũng không dám nghỉ ngơi, với niềm tin sẽ tìm thấy hắn, từ một người bình thường trở thành một giám đốc chuyên nghiệp như bây giờ. Sau đó ta mới biết hắn đã mất. Tin hắn mất, bị Trần Thị tập đoàn phong tỏa chặt chẽ. Vậy nên ta muốn hỏi ngươi, những uất ức mà hai mẹ con ta phải chịu đựng những năm qua, Trần Thị tập đoàn có nên trả giá hay không? Nhưng người đã mất rồi, ngươi cũng không cần chờ nữa. Chẳng lẽ việc ta cùng ngươi bắt đầu lại không tốt sao? Ngươi tưởng ngươi là ai? Ta tìm ngươi, ngươi tự mình cũng biết, không gì khác ngoài khuôn mặt này của ngươi, trông khá giống Vương Văn Bác. Chẳng qua chỉ là một thế thân, còn luôn luôn tự cho mình là đúng. Ta hứng thú với con người ngươi, không phải khuôn mặt này của ngươi. Cho nên ngươi đối với ta không có chút tình cảm nào. Một đồ giả tạo, còn muốn thứ tình yêu đích thực gì nữa? Mơ tưởng hão huyền. Bảo An, một đồ giả tạo, còn muốn thứ tình yêu đích thực gì nữa? Đồ thần kinh. Giang tổng ngài không sao chứ? Lâm Dương, Giang tổng cẩn thận chú ý an toàn. Lâm Dương, ngươi đi xem Thi Vũ đi. Dương. Lâm Dương, sao ngươi lại tới đây? Nghe nói bá phụ bệnh, ta đến thăm, thuận tiện đến thăm ngươi. Ngươi bây giờ đã thấy rồi, ngươi có thể đi rồi. Vậy ta để đồ xuống rồi đi. Ngươi có thể đi rồi. Ngươi phải ăn cho đàng hoàng, phải chăm sóc tốt cho bản thân. Nếu bệnh ngã xuống thì ai sẽ chăm sóc bá phụ? Ngươi tới rồi, có phải là đã tha thứ cho ta rồi không? Con, ta xin lỗi con. Càng xin lỗi mẹ con. Đều tại ta lúc trẻ không hiểu chuyện. Con trông thật giống nàng. Bá phụ, người nhận nhầm người rồi. Con có phải vẫn còn giận ta không? Chuyện của mẹ con, ta biết lúc đó đã muộn rồi. Còn về con, ba, con đến thăm ba. Khải Toàn, con lại đây. Đây là Khải Toàn.
Con còn nhận ra không? Nhận ra. Ta sống không được bao lâu nữa. Ba. Ba đừng nói bậy. Phải đó ba. Ba đừng nói lung tung. Các con đều là những đứa trẻ tốt. Cơ thể của ta tự biết. Sau khi ta đi rồi, tập đoàn sẽ giao cho con. Ba nói gì vậy? Tập đoàn giao cho con phải quản lý cho tốt. Tập đoàn là tâm huyết của mấy đời nhà họ Trần chúng ta. Còn có Khải Toàn. Khải Toàn sẽ giúp con. Ba yên tâm đi. Con nhất định sẽ giúp huynh ấy thật tốt. Hai con hãy chăm sóc Thi Vũ giúp ta. Biết chưa? Ba. Đừng nói nữa. Ba đừng nói nữa. Công chúa, đừng khóc nữa. Ba. Mệt rồi. Vậy ta bảo hai người họ rời đi. Ba nghỉ ngơi cho tốt. Nghỉ ngơi cho tốt. Trời ơi, quả thật giống hệt. Lâm Dương, chuyện ngươi bảo ta điều tra đã có manh mối rồi. Ngươi đang ở đâu? Ta đến tìm ngươi. Lâm Dương, cuối cùng cũng tới rồi. Ta chính là vì chuyện này mới đến muộn. Ngươi xem, bức ảnh này quá giống ngươi. Ta nếu không tự mình đi điều tra nguồn gốc bức ảnh thì ta còn tưởng đó là ngươi. Gần đây cũng không biết vì sao, các manh mối đều đã được điều tra kha khá rồi. Lý lẽ cũng rõ ràng hơn. Ngươi xem trước đi, ta từ từ kể cho ngươi nghe. Ta đoán chừng lúc ở bệnh viện, Trần lão gia tử đã nhận nhầm ngươi là Vương Văn Bác. Cho nên Vương Văn Bác và Trần Thi Vũ là anh em cùng cha khác mẹ. Thế giới của người giàu, quan hệ huyết thống là không thể sai được. Mẹ của Vương Văn Bác lúc mang thai Vương Văn Bác, Trần lão gia tử không hề hay biết. Sau đó Trần lão gia tử cưới mẹ của Trần Thi Vũ, sinh ra Trần Thi Vũ. Tiểu Vũ, đây là Văn Bác. Sau này con phải gọi anh ấy là anh trai. Hắn ta không phải anh trai con, hắn ta chỉ là đồ con hoang. Ngươi cũng ăn đi Lâm Dương. Về sau, hai anh em càng ngày càng thân thiết. Trần Thi Vũ suốt ngày lẽo đẽo theo sau hắn. Anh Bác, cứ anh Bác mà gọi. Chẳng lẽ ta sắp có chị dâu rồi sao? Thiên Thiến là người rất tốt, có dịp sẽ giới thiệu cho các người quen. Cửa nhà họ Trần ta không phải ai muốn vào cũng được. Đợi khi con kế thừa công ty rồi, ta sẽ sắp xếp đối tượng kết hôn thích hợp cho con. Ba, miễn bàn. Sự ra đi của Vương Văn Bác quả thật là do Trần Thi Vũ gây ra. Vương Văn Bác bị Trần Thi Vũ hại mất. Không hẳn là hại mất. Tình hình chi tiết chỉ có người trong cuộc mới biết. Ta nghe nói là Trần Thi Vũ vì muốn anh trai mình có được chị dâu như ý mà không tiếc lời tuyên bố, nói muốn kế thừa công ty. Sau đó nữa, Vương Văn Bác liền gặp tai nạn qua đời. Cái đồ xúc sinh này chưa qua sông đã đập cầu à? Bệnh nhân nằm giường này đâu rồi? Bệnh nhân giường này đã qua đời rồi. Đây là phòng bệnh của Trần Lập Quần tiên sinh phải không? Phải. Tránh ra, ta còn có việc. Qua đời rồi. Thi Vũ. Hoàng Thiến, nhất định là cô ta đã làm gì đó. Hoàng Thiến, cô ra đây cho ta. Lâm tiên sinh, anh còn như vậy nữa ta sẽ báo cảnh sát buông tay ra. Lâm tiên sinh, anh không thể làm vậy. Hoàng Thiến, Trần tổng giám đốc lớn tuổi như vậy, người cũng không buông tha sao?
Hân Hân, con có nhớ ba không? Ngươi không phải ba. Ngươi là kẻ lừa đảo. Hắn không phải ba, hắn là kẻ lừa đảo. Hân Hân ngoan, mẹ ở đây. Hoàng Thiến, cô điên rồi sao? Chuyện lớn như vậy của Trần Tổng Giám Đốc, câm miệng. Ở đây không chào đón ngươi, cút đi cho ta. Cút ra ngoài. Mau đuổi hắn ta ra ngoài. Lâm Tổng, mời đi lối này. Cô ta bảo ta cút thì ta cút, ta mất mặt lắm. Đừng gọi, ta đến tìm ngươi có việc. Ngươi làm gì thế? Sao ngươi lại trèo tường? Ngươi lại không cho ta vào. Ta không còn cách nào khác, ta chỉ có thể trèo tường. Ngươi trèo tường lại là lỗi của ta à? Lỗi của ta. Trước tiên hãy thả ta ra. Nếu không thì chúng ta về phòng ngủ đi. Ta điều tra ra Vương Văn Bác là con riêng của Trần Lập Quân, là anh trai cùng cha khác mẹ của Trần Thi Vũ. Chuyện năm xưa còn có điều khuất tất. Trong chuyện này chắc chắn còn có vấn đề gì đó. Ngươi ra tay đừng vội vàng như vậy. Chuyện này ta đã biết từ lâu rồi. Vội vàng gì chứ? Trần Lập Quân đã mất rồi. Mất rồi. Ông ta mất khi nào? Không phải cô làm à? Ta còn chưa đứng vững gót chân đâu. Kế hoạch còn chưa kịp bắt đầu. Bệnh rất đột ngột. Hơn nữa lúc mất lại càng kỳ lạ. Vậy ngươi cho rằng chuyện này là ta làm rồi? Nhưng mà giữa những chuyện này, ngoài ngươi ra còn có thể là ai? Vậy thì phải xem ai là người được lợi nhiều nhất trong chuyện này. Nếu nói theo tình hình hiện tại thì hình như người được lợi nhiều nhất là ta. Liên quan gì đến ngươi? Nói ra cũng trùng hợp. Hôm đó ta đến đó, ông cụ lại nhận nhầm ta thành Vương Văn Bác, cứ nhất quyết muốn giao lại công ty cho ta. Vận may của ngươi cũng ghê gớm thật. Bất ngờ. Vậy ngoài ngươi ra, ngoài ta ra thì là ngươi chứ ai? Đừng có giỡn nữa. Ông ta có ở đó hay không thì đối với ta cũng như nhau. Nói lại thì, ban đầu ngươi định đối phó với Trần Thị như thế nào? Năm đó, ta và Văn Bác không môn đăng hộ đối. Ta chỉ muốn kéo Trần Thị xuống thôi. Hết rồi. Hết rồi đấy. Chứ sao nữa? Tôi muốn mạng của họ à? Dù sao thì họ cũng là người nhà của Văn Bác. Vậy trong kế hoạch này, ngươi định sắp xếp ta như thế nào? Phải nói ngươi thế nào đây? Ban đầu ta là không muốn ngươi dính vào chuyện này. Đặc biệt là ngươi và La Khải Toàn còn có mâu thuẫn. Chuyện này thì liên quan gì đến La Khải Toàn? Đối với La Khải Toàn, nếu loại trừ ngươi và ta bất ngờ xuất hiện, người được lợi nhất chính là La Khải Toàn. Hơn nữa rất nhiều chuyện của Văn Bác đều là do La Khải Toàn nói cho ta biết. Vậy thì chắc chắn là hắn ta rồi. Rốt cuộc ngươi và hắn ta hợp tác như thế nào? Là hắn ta tìm ta. Ban đầu ta không muốn để ý đến hắn ta, nhưng hắn ta nói với ta là có tin tức của Văn Bác. Vì vậy ta mới muốn thử xem sao. Anh có tin tức của Vương Văn Bác? Đừng vội Hoàng Tổng à. Rượu này ngon đấy. Nào uống một ly trước đã. Anh nói hay không? Không nói thì ta đi đấy, ok. Vậy ta không khách sáo nữa. Vương Văn Bác là con riêng của Trần Lập Quân. Mãi đến khi mẹ hắn mất mới được đón về. Trần Thi Vũ làm sao có thể chấp nhận một đứa con riêng lao lên đầu mình chứ? Hơn nữa, Trần Lập Quân có một công ty để lại cho hắn, nên hắn đã trở về với ba. Sau đó thì sao? Vương Văn Bác có người yêu muốn kết hôn. Trần Lập Quân lại cho rằng người phụ nữ đó không xứng. Trần Thi Vũ thừa cơ cướp luôn quyền thừa kế công ty.
Vương Văn Bác chính là trong tình cảnh áp lực kép như vậy mà qua đời. Cay nghiệt hơn là sau khi hắn mất, Trần Lập Quần còn giấu nhẹm tin tức. Bọn họ thậm chí xóa sạch sự tồn tại của người này. Đủ rồi, đừng nói nữa. Ta nghĩ chúng ta có thể hợp tác. Ngươi báo thù, ta có được Trần Thi Vũ. Mỗi người đều nhận được những gì mình cần. Ngươi thấy thế nào? Báo thù sao? Lấy mạng bọn họ cũng không thể đổi lại Văn Bác được nữa, nhưng có thể hủy hoại những thứ bọn họ muốn. Ví dụ như Trần Thị. Sau đó ta lại đi điều tra. Những thứ điều tra được đại khái đều trùng khớp với những gì anh ta nói. Vì vậy ta đã hợp tác với anh ta. Nếu La Khải Toàn này thật sự si tình với Trần Thi Vũ, thì sao lại ra tay với Trần Lập Quần và Trần Thị chứ? Điều này rõ ràng tự mâu thuẫn. Chúng ta có thể Giang tổng, ngươi không sao chứ? Chẳng lẽ mình thích anh ta rồi sao? Alo, muộn thế này rồi còn có chuyện gì vậy? Giang tổng, có việc muốn nhờ người giúp. Một lạy. Trần chủ tịch ra đi đột ngột quá. Đúng vậy, gánh nặng lớn như vậy rồi lên người Trần tiểu thư. Sao lại là Trần tiểu thư? Phải là La tổng chứ? Sao lại là La tổng? Trần tiểu thư là vị hôn thê của La tổng mà. Trước đó suýt chút nữa thì kết hôn rồi. Giữa chừng xảy ra chút sự cố, nhưng nghe nói sắp tổ chức hôn lễ rồi. Công ty không thể một ngày không có người đứng đầu. Phải đó, không biết Trần chủ tịch có để lại gì không? Bà mất đột ngột, không để lại gì cả. Vậy người thừa kế? Ta nghe theo Thi Vũ, vì ba ta không để lại gì cả. Ai nói Trần tổng không để lại gì chứ? Ta có đoạn ghi âm do chính miệng Trần tổng để lại đây. Đây đúng là giọng của Trần chủ tịch. Trần chủ tịch muốn giao công ty lại cho thằng nhóc này, còn muốn là tổng hỗ trợ hắn. Vậy chúng ta phải làm theo di nguyện của Trần chủ tịch sao? Lâm Dương, người muốn cướp công ty à? Ta không phải cướp. Đây đều là do Trần chủ tịch đích thân giao cho ta. Thi Vũ, đừng để ý đến hắn, ngươi cứ tiếp tục đi. Trần chủ tịch muốn ngươi hỗ trợ ta quản lý công ty mà. Đoạn ghi âm đó không có hiệu lực. Di nguyện của Trần chủ tịch sao lại không có hiệu lực được? Bởi vì ngươi chả là cái thá gì. Lừa đảo. Câu này của cô nói quá đáng rồi đấy. Đây đều là do Trần chủ tịch đích thân nói. Ta có ép ông ấy đâu. Rõ ràng là cha ta nhận nhầm ngươi. Những lời này của cha ta căn bản không phải nói với ngươi. Đưa bằng chứng ra coi. Ta và La Khải Toàn chính là nhân chứng. Cha ta hoàn toàn không có ý định giao công ty cho ngươi. Hai người đều là người thừa kế. Lời của hai người không có sức thuyết phục. Ít nhất ta còn có đoạn ghi âm. Còn các người chẳng có gì cả mà dám vu khống ta. Đúng là đồ tiểu nhân âm hiểm. Người biết rõ mà. Người biết rõ mà. Lâm Dương, người lấy bằng chứng giả ra thì có tác dụng gì? Giả, đúng vậy. Tìm một người có giọng nói tương tự để ghi âm lại không phải là chuyện khó. Chắc chắn là giả. Ta đoán ngươi sẽ nói như vậy. Ghi âm có thể là giả. Vậy còn video thì sao? Phi Phi, bây giờ tin chưa? Không phải như vậy. Kẻ lừa đảo. Ngươi là đồ lừa đảo. Ta có thể chứng minh những gì Thi Vũ nói đều là sự thật. Hắn ta chính là kẻ lừa đảo.
Chứng minh thì có tác dụng gì? Ngươi phải đưa ra bằng chứng chứ. Nếu mọi người không có vấn đề gì nữa, chúng ta sẽ làm theo di nguyện của Trần Tổng. Không thể nào. Người thừa kế ban đầu là La Khải Toàn. La Tổng muốn kế thừa công ty thì phải kết hôn với cô chứ. Hay là Trần Tiểu Thư đã kết hôn khi nào vậy? Ta không biết, cha vừa mới mất. Chúng ta đương nhiên là chưa thể kết hôn. Tuy nhiên, chúng ta đã định ngày cưới rồi. Định ngày cưới tức là vẫn chưa kết hôn. Vậy ngươi lấy quyền thừa kế ở đâu ra? Vậy bây giờ ta sẽ đi đăng ký kết hôn với hắn. Muốn trong thời gian tang lễ của Trần Tổng mà đi đăng ký kết hôn sao? Mọi người hãy bình tĩnh lại. Tin rằng ta không cần phải tự giới thiệu nữa chứ. Ta có một đề nghị. Mọi người không ngại thì nghe thử xem. Ngươi cứ nói. Bây giờ vị trí chủ tịch hội đồng quản trị giao cho ai? Tin rằng mọi người đều sẽ không đồng ý. Chỉ bằng bây giờ cứ để ta tạm thời đảm nhiệm chức vụ chủ tịch hội đồng quản trị thực hiện quyền hạn. Đợi khi nào các vị bàn bạc ra kết quả, ta sẽ nhường lại vị trí chủ tịch hội đồng quản trị cho các vị. Mọi người thấy thế nào? Ngươi dựa vào cái gì? Trình độ chuyên môn. Ở đây ta nói thứ hai, không ai dám nói thứ nhất đâu. Ta thấy Hoàng Tổng nói rất có lý. Tất cả những chuyện này đều là do ngươi tính toán phải không? Ngươi đã biết chuyện của bác ca từ trước rồi. Ngươi với Hoàng Thiến cũng thông đồng với nhau về chuyện của Vương Văn Bác. Bây giờ ta thực sự rất tò mò. Bây giờ ngươi có thể nói cho ta biết chuyện của hai người. Đừng lôi ta vào. Ta còn có việc xin phép. Ta sẽ không nói cho ngươi biết bất cứ chuyện gì về bác ca. Ngươi cũng đừng hòng lợi dụng khuôn mặt giống bác ca này để làm gì. Vậy thì thật đáng tiếc. Đồ vong ân bội nghĩa. Ta sẽ không buông tha người đâu. Từ hôm nay ta sẽ nhậm chức tại tập đoàn. Vậy Trần Tiểu Thư muốn làm mảng nào? Ta không đến để hỏi ngươi. Ta đến để thông báo cho ngươi. Trong công ty không có quản lý cấp cao nào họ Lâm cả. Trần Tổng. Lâm Dương. Sao ngươi lại ở đây? Trần Tổng, hôm nay ta cũng bắt đầu làm việc. Mong được chỉ giáo. Các ngươi là ai? Người mất mạng không cần biết quá nhiều. Các ngươi muốn tiền sao? Ta có tiền. Ta có thể cho các ngươi rất nhiều tiền. Không cần tiền của ngươi. Có người sai khiến ngươi đúng không? Là ai? Giả vờ sợ hãi thật khó. Phong thủy luân chuyển. Bây giờ có thể nói cho ta biết là ai muốn bỏ tiền ra mua mạng ta rồi chứ? Ngươi thử động xem. Nói hay không? Nói. Là một người họ La. Cụ thể tên gì ta cũng không biết. La Khải Toàn. Quả nhiên là ngươi. Sao lại bị thương? Ta biết Vương Văn Bác mất mạng như thế nào. Ngươi mau nói cho ta biết La Khải Toàn đã ra tay với ta. Ta đã đánh bại kẻ ra tay. Kẻ ra tay nói với ta trước đó đã hại một người rất giống ta. Ta nghi ngờ đó chính là Vương Văn Bác. Giống ngươi. Lại quen biết La Khải Toàn. Chỉ có thể là Văn Bác. Hơn nữa thời gian cũng khớp. La Khải Toàn, ta sẽ xử ngươi
Thiến Thiến, bình tĩnh lại. Ngươi còn có Hân Hân mà. Đúng, ta còn có Hân Hân. Ta muốn kiện La Khải Toàn, nhưng chúng ta không có chứng cứ. La Khải Toàn rất cẩn thận. Hắn ta không giao dịch trực tiếp. Hơn nữa, tài khoản đều là tài khoản nước ngoài. Chẳng lẽ chúng ta không còn cách nào sao? Chẳng lẽ chúng ta chỉ có thể trơ mắt nhìn sao? Chỉ cần là do hắn ta làm, nhất định sẽ có dấu vết. Như vậy đi, ta sẽ đi đánh rắn động cỏ. Ngươi tiếp tục đứng về phía hắn. Chỉ cần hắn ta lộ ra sơ hở, chúng ta sẽ có cơ hội. Đợi chứng cứ xác thực, sẽ đưa hắn ta ra trước pháp luật. Được, ta nghe ngươi. Ta thật không ngờ lại mời được Lâm tổng uống trà. Phải đó, La tổng. Ta cũng suýt nữa thì nghĩ chén trà này ta không còn cơ hội uống nữa rồi. Ai ngờ được lại xảy ra chút chuyện, tình hình bỗng chốc đảo ngược. Lâm tổng vận may thật tốt. Ta cũng thấy vận may của mình không tệ. Ta cũng đang thắc mắc, bỗng nhiên lại có được vài manh mối. Hơn nữa, tiện thể ta còn biết được vài điều khác. Lâm tổng có gì thắc mắc, cứ nói ra. Có lẽ ta có thể cho ngươi vài câu trả lời. Chuyện này, ta thật sự phải thỉnh giáo ngươi La tổng. Lâm tổng cứ nói. La tổng, ngươi nói cái người trông rất giống ta, có phải tên là Vương Văn Bác không? Lâm Dương, đừng vòng vo Tam Quốc nữa. Có gì cứ nói thẳng. La tổng, ông chủ lớn như vậy mà định lực của ngươi chỉ có vậy thôi sao? Cũng không có chuyện gì, chỉ là đúng lúc bọn người bắt cóc ta. Trước đó hắn đã từng bắt cóc một người trông rất giống ta. Nghe nói người đặt hàng lần này đều họ La. Chỉ là không biết La tổng có ấn tượng gì về chuyện này không? Lâm tổng không phải rất thích nói bằng chứng sao? Hôm nay cứ đưa bằng chứng ra, có khi ta lại có chút ấn tượng. Ta nghĩ La tổng đối với chuyện Trần lão gia qua đời chắc chắn còn rõ hơn ta. Lâm tổng thật biết nói đùa. Người ta mất mạng thì liên quan gì đến ta? Hay là ngươi cũng muốn cùng ông ta trò chuyện? Ta nghĩ người Trần lão gia muốn trò chuyện hơn chính là ngươi. Kế hoạch này của ngươi vẫn khá nguy hiểm. Không làm như vậy, La Khải Toàn có thể sẽ làm hại nhiều người hơn. Trước là Vương Văn Bác, sau là Trần tổng, rồi đến ta. Ta nghi ngờ mục tiêu tiếp theo có thể là Thi Vũ. Lẽ nào ngươi có thể không quan tâm sao? Vậy nếu người bị thương thì sao? Đây là giấy chuyển nhượng cổ phần của ta. Giấy chuyển nhượng. Mục đích của ngươi là gì? Mục đích là ngươi vào công ty hỗ trợ Thi Vũ, giúp cô ấy nhanh chóng trưởng thành, tiếp quản công ty. Nhưng mà cứ quyết định vậy đi. Còn ta sẽ đi theo dõi La Khải Toàn, thuận tiện thu thập thêm bằng chứng. Được, ta biết rồi. Đúng rồi, nếu Thi Vũ hỏi ngươi cách này từ đâu ra, nhất định đừng nói là ta đưa cho, cứ nói là ngươi tự nghĩ cách có được. Có chỗ nào cần ta phối hợp thì cứ nói với ta. Lâm Dương, cứ quyết định vậy đi, ta đi trước đây. Thi Vũ, đây là danh sách thiết bị cần mua sắm gần đây. Ở công ty hãy gọi ta là Trần tổng. Vâng, Trần tổng. Tập tin này là gì? Đây là danh sách mua sắm cho Lâm tổng. Cho ta xem. E là không được. Khải Toàn ca, chúng ta mới là người một nhà đúng không? Thật hết cách với ngươi. Cảm ơn Khải Toàn ca. Ta cũng chỉ là tiện đường ghé qua giúp ngươi mang tài liệu đến. Thấy ngươi thích nghi tốt đấy. Ta đi làm việc khác đây. Những việc cụ thể sau này sẽ có bộ phận mua sắm liên hệ với ngươi. Ta đi đây. Được, ngươi đi đi. Không tiễn.
Trần Tổng, chỉ có đợt này cần mua sắm. Ta xem qua rồi. Cái này có 2 nhà đang báo giá, hơn nữa giá cả có chút chênh lệch. Giá cao là bên chúng ta vẫn thường mua, còn giá thấp, nghe nói bên Lâm Tổng hình như đang tiếp xúc. Thực ra giá thấp phù hợp với ngân sách của chúng ta hơn. Vậy thì mua bên giá thấp. Nhưng mà, Lâm Tổng bên đó, anh ấy chưa quyết định được. Nhưng ta thì có thể. Người muốn mua thiết bị giá rẻ, sẽ hợp với ngân sách hơn. Ta đã xem mẫu, không vấn đề gì. Hình như hơi không ổn. Dù sao cũng không phải hợp tác lâu dài. Lâm Dương tiếp xúc đến đâu rồi? Sáng mai hẹn gặp nhà sản xuất. Ta đến xưởng chốt hợp đồng ngay. Lâm Dương muốn đấu với ta? Không có cửa đâu. Trần Tổng thật là lợi hại. Đơn giá mua thấp hơn trước nhiều đấy. Lần đầu tiên ta thấy việc mua sắm được kiểm soát chặt chẽ trong phạm vi ngân sách. Nghe nói Lâm Tổng cũng đã tiếp xúc, nhưng không có kết quả gì. Đừng nói đến Lâm Tổng nữa, mấy hôm nay không thấy ông ấy đến. Triệu xưởng, thiết bị mới đã được sắp xếp cho mọi người rồi. Đơn hàng tiếp theo phải vất vả rồi. Trần Tổng yên tâm, nếu thiết bị không có vấn đề, đơn hàng 300 triệu này nhất định sẽ giao đúng hẹn. Phải hoàn thành đơn hàng này thì mới thưởng cho mọi người. Vậy ta xin thay mặt mọi người cảm ơn Trần Tổng. Xưởng trưởng không ổn rồi. Hốt hoảng như vậy là sao? Không thấy Trần Tổng đang ở đây à? Không sao, cái gì không ổn, từ từ nói. Thông số thiết bị mới điều chỉnh đều có vấn đề không dùng được. Ngươi thử đổi sang cái khác xem. Ta và A Mao đã thử 5-6 cái, vấn đề đều giống nhau. Trần Tổng, ngài nghỉ ngơi một lát, ta đi xem sao. Được, ngươi đi đi. Trần Tổng, thiết bị đều có vấn đề. Các thông số này hoàn toàn khác với yêu cầu của chúng ta. Sản phẩm làm không ra. Sao lại thế này? Phải kịp ngày giao hàng. Trong vòng 3 ngày phải khởi công. Nếu không thì... Sao vậy? Sao lại khóc như vậy? Sao ngươi lại ở đây? Ngươi đến xem trò cười của ta. Ngươi nói cho ta biết chuyện gì đã xảy ra. Có lẽ chúng ta vẫn còn cơ hội cứu vãn. Ta vì muốn cạnh tranh với Lâm Dương, không điều tra kỹ, liền mua một lô thiết bị. Bây giờ thiết bị đều có vấn đề. Tìm nhà sản xuất mua hàng thì sao? Hợp đồng có lỗ hổng. Nhà sản xuất không chịu trách nhiệm. Hơn nữa hiện tại có một lô hàng lớn đang chờ thiết bị khởi công. Nếu trong 3 ngày không thể khởi công, chúng ta sẽ không thể giao hàng đúng hạn. Đừng lo, chúng ta còn thời gian, cùng nhau nghĩ cách. Phi Phi, ta vô dụng quá. Chuyện này chắc chắn là do La Khải Toàn làm. Ta cũng không ở công ty, vẫn có thể chia rẽ ta và Thi Vũ. Ta đã hỏi rõ sự việc rồi. Tính Thi Vũ ngươi cũng biết. Đây là cái bẫy La Khải Toàn răng ra cho cô ấy. Vẫn là Thi Vũ tự chui đầu vào. 3 ngày thì không kịp, máy móc quá nhiều. Xin người giúp đỡ. Người có yêu cầu gì cứ nói với ta. Xin người đấy. Người giúp ta với, nếu không ta thật sự không còn cách nào khác. Cảm ơn nhé, đi bên này. Tất cả những thứ này đều là của chúng ta. Thiết bị hiện tại nhất định phải làm cho xong. Người nghĩ xem trong vòng 3 ngày này, ta nhất định phải làm cho xong. Người xem chúng ta bắt đầu từ cái nào trước. Lâm Dương, thế nào rồi? Tất cả thiết bị đều đã được hiệu chỉnh xong. Lâm Dương, Lâm Dương, thiết bị có thể đưa vào sản xuất rồi chứ? Đã đang gấp rút rồi. Theo ý của xưởng trưởng thì không có vấn đề gì. Vậy thì tốt. Thì Vũ tưởng là ta đã giúp. Có nên nói cho cô ấy biết không? Đã như vậy rồi, nói cho cô ấy làm gì? Thật không hiểu nổi hai người. Trần Tổng, Phi Phi đâu? Giang Tổng vừa mới đến bệnh viện. Cô ấy bị ốm. Cô ấy nói là đi thăm bệnh nhân. Ta muốn xem thử rốt cuộc là ai.
Sao Phi Phi lại đến thăm anh ta? Lúc anh ta gặp chuyện ta tình cờ gặp được, là ta đưa anh ta đến bệnh viện. Người như anh ta thì ngươi phải cẩn thận đấy. Không đâu Thi Vũ. Không sốt mà. Nói nhảm gì vậy? Lại còn banh vực tên vong ân bội nghĩa. Ở đây toàn mùi âm mưu. Thật là không ngửi được. Ta thấy thời gian cũng không còn sớm nữa. Chúng ta đi thôi. Đi. Ngươi vì Trần Thi Vũ này mà liều cả mạng. Làm gì có, chỉ là hơi mệt thôi. Cũng là vì Trần Thi Vũ mà mệt. Thi Vũ. Trước đây ta hiểu lầm cô ấy đã hại Vương Văn Bác. Nói với cô ấy rất nhiều lời tổn thương. Sau đó lại lợi dụng Trần Lão Gia, dùng đoạn ghi âm của Trần Lão Gia cướp mất thân phận người thừa kế của cô ấy. Ta nghĩ bây giờ cô ấy chắc hẳn rất hận ta. Cũng không thể trách ngươi hoàn toàn được. Ngươi đừng an ủi ta nữa. Những chuyện này đều là do một tay ta gây ra. Không làm gì đó để bù đắp. Ta thấy áy náy lắm. Vậy những việc ngươi đang làm bây giờ đều chỉ là vì muốn bù đắp cho cô ấy, chứ còn gì nữa. Vậy còn ta? Những việc ngươi làm cho ta thì là vì cái gì? Muốn làm thì cứ làm thôi. Dạo này ta cũng suy nghĩ rất nhiều. Ta không thể cứ mãi chìm đắm trong sự biến mất của Văn Bác. Vì vậy, ta có một ý tưởng. Gì vậy? Ta đã nghĩ về lời đề nghị trước đây của ngươi. Không biết bây giờ ngươi đã thay đổi ý định chưa? Ngươi có thể từ từ suy nghĩ. Nhưng ta muốn nói, ngươi không phải là người thay thế. Ngươi cũng không phải là thế thân. Trong mắt ta, ngươi chính là ngươi. Hoàng tổng nhà ta có hơi căng thẳng nhỉ? Ngươi còn nói nữa. Vừa rồi ta không phải do dự, mà là rất cảm động. Không ngờ ngươi lại tìm được nó. Không phải tìm lại được, mà là vừa mới thấy. Sao lại không tìm thấy chứ? Rốt cuộc nó đi đâu rồi? Có người thật tốt. Biết là tốt rồi. Chúng ta làm lành rồi, Hân Hân phải làm sao? Lần trước Hân Hân nhìn thấy ta còn nói ta là kẻ lừa đảo. Nhất định là cái tên La Khải Toàn đó. Hân Hân mới chơi với hắn ta vài lần, sau khi quay lại đối với người khác hẳn. Trẻ con không phải đều như vậy sao? Chỉ là không biết Hân Hân có thể chấp nhận ta lại hay không. Còn chuyện làm Lâm Dương lo lắng sao? Đương nhiên rồi, ngươi và Hân Hân đều là người quan trọng nhất. Có câu nói này của ngươi, ta liền yên tâm. Chuyện Hân Hân ngươi cứ yên tâm, ta sẽ giải quyết. Nàng phải dỗ dành cho tốt. Cho dù nó không chấp nhận được, ta cũng không vội. Ta có thể chờ từ từ. Được. Lô hàng này ta đã giao đúng hẹn. Thưởng của nhà máy nhớ sắp xếp kịp thời. Chúc mừng. Chúc mừng Trần Tổng hoàn thành đơn hàng. Trần Tổng quả nhiên là con hơn cha. Phải, Trần Tổng thật là trẻ tuổi tài cao. Nghe nói trên đường đi đã xảy ra sự cố, cũng là nhờ Trần Tổng xoay chuyển tình thế. Đúng vậy, may nhờ có Trần Tổng. Không hổ danh là con gái của Trần Tổng, phong thái rất giống Trần Tổng, không có việc gì thì giải tán. 10 phút nữa, đến văn phòng ta. Đừng giả ngu với ta, Lưu Tổng, đừng nổi giận như vậy. Tên vô lại Lâm Dương kia đang làm loạn, còn phá hỏng chuyện tốt của ta. La Tổng ngài muốn. Đương nhiên là tiến hắn ta một đoạn đường.
Ta không tin. Mạng hắn ta cứng như vậy. Lâm Dương, ngươi cẩn thận. La Khải Toàn muốn ra tay với người đó. Xem cần gì nào. Ông chủ, ông có đồ chơi nào con gái thích không? Con gái bao nhiêu tuổi rồi? 5 tuổi rưỡi. Vậy ngươi xem cái này đi. Cái này là bán chạy nhất tiệm chúng ta. Rất nhiều bé gái thích. Con gái ngươi thấy chắc chắn sẽ rất thích. Được, lấy cái này đi. Ngươi gói lại cho ta nhé. Được. Lúc này mà ngươi đến tìm ta, không sợ bị La Khải Toàn phát hiện sao? Mới ra viện muốn ở bên ngươi lâu hơn một chút. Vẫn nên cẩn thận thì hơn. Biết rồi. Hân Hân, phải lễ phép. Hắn ta là đồ lừa đảo. Hân Hân, thích búp bê Barbie không? La Tổng phát hiện mục tiêu, còn phát hiện một số chuyện khác. Lâm Dương giỏi lắm. Hoàng Thiến giỏi lắm. Tiến hành theo kế hoạch. Lại giúp ta làm thêm một việc nữa. Alo, ta là bác sĩ điều trị cho mẹ ngươi. À, bác sĩ Lưu, có chuyện gì vậy? Bệnh tình của mẹ ngươi đang trở nặng, mời ngươi đến đây ngay nhé. Vâng, ta đến ngay. Ngươi đi trước đi, lát nữa ta đưa Hân Hân về nhà. Chuyện tiền nong ngươi đừng lo. Được. Bác sĩ, bệnh tình của mẹ ta không phải vẫn ổn định sao? Ta cũng chỉ vừa mới thăm khám mới phát hiện tình trạng của mẹ ngươi không ổn. Chỉ là chuyện này ta phải đi họp với nhóm chuyên gia. Lâm tiên sinh ngươi vui lòng đợi chút. Mẹ đừng làm con sợ. Thuốc này ta cũng từng thấy ở phòng bệnh của Trần Tổng. La Tổng, Hân Hân chỉ là một đứa trẻ. Thật là một đứa trẻ đáng yêu. Hân Hân, mẹ gọi điện đến rồi. Alo mẹ ơi, con đang ở chỗ La Thúc Thúc. Hân Hân, con không sao chứ? Con không bị thương chứ? Sao ta có thể nỡ để bảo bối của ta bị thương chứ? Ta cầu xin ngươi hãy tha cho Hân Hân. Ngươi muốn ta làm gì ta cũng bằng lòng. Cái này là do ngươi tự chuốc lấy. La Tổng, La Tổng, La Tổng. Hân Hân, đúng là chất nữ ngoan của ta. Hân Hân, La Thúc Thúc sao Thúc ở đây? Mẹ con đang tăng ca. Thúc Thúc dẫn con đi chơi nhé. Dạ, đi nào Thúc Thúc bế con. Chất nữ ngoan. Thúc Thúc dẫn con đi chỗ vui chơi. Alo La Tổng, ta sai rồi. Ta cầu xin ngươi hãy tha cho Hân Hân. Ngươi còn nhúng tay vào chuyện của Lâm Dương. Kết quả sẽ là điều ngươi không muốn thấy nhất. Hoàng Tổng phẩm vị không tồi, chỉ là ánh mắt chọn đàn ông kém một chút. La Tổng nói đúng. Ngươi xem, bây giờ ngoan biết bao nhiêu. Ngươi sớm như vậy chẳng phải tốt hơn sao? La Tổng, ngươi có chuyện gì cứ nhắm vào ta. Hân Hân con bé vô tội. Kỳ thực ta cũng không muốn. Ai bảo ngươi chỉ cần đàn ông, không cần Hân Hân chứ? Ta cũng không còn cách nào khác, miễn cưỡng giúp ngươi trông nom con bé. Hơn nữa, trên danh nghĩa, Hân Hân cũng là đại chất nữ của ta đúng không? Ý gì đây? Ý gì? Tất cả những điều này đều là của ta. Thực ra ta cũng là bị ép buộc. Khải Toàn, đây là Văn Bác. Đợi ta về hưu, ngươi phải giúp đỡ nó nhiều hơn. Vâng.
Khải Toàn ca ca, chào ngươi. Khải Toàn ca ca, mau nhìn kìa, bác ca thật lợi hại. Trần Lập Quần lão già đó đã hứa gả Thi Vũ cho ta, giao công ty cho ta, đột nhiên lại xuất hiện một đứa con riêng, còn giao công ty cho nó. Còn cả Trần Thi Vũ con tiện nhân đó suốt ngày vây quanh Vương Văn Bác. Vậy chính là ngươi đã hại Văn Bác. Ngươi xem, hắn vừa mất mạng, lão già cũng tỉnh ngộ. Bên cạnh Thi Vũ cũng chỉ còn lại ta. Vừa đi một Vương Văn Bác lại đến một Lâm Dương. Nhưng mà hắn chỉ là đồ giả. Hắn xứng sao? Đúng, hắn không xứng. La tổng nói đúng. Hắn bất quá chỉ là một món đồ giả mà thôi. La tổng không cần bận tâm. Bây giờ dĩ nhiên là không cần bận tâm nữa rồi. Ta cũng không muốn làm tổn thương Hân Hân. Chỉ cần ngươi ngoan ngoãn hợp tác. La tổng, ngươi có yêu cầu gì? Ngươi cứ nói. Bác sĩ, Lâm tiên sinh, mẹ ta sao rồi? Mẹ của ngươi tạm thời đã qua cơn nguy kịch. Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi. Cảm ơn bác sĩ. Lâm Dương. Cho ta đặt phòng này. Tiên sinh vui lòng xuất trình thẻ hội viên. Không có. Chúng ta làm việc theo chế độ hội viên. Không phải hạng người nào cũng có thể vào đây. Ồn ào làm gì thế này? Quản lý, hắn ta không có thẻ hội viên mà vẫn đặt được phòng. Tiên sinh, nếu không có thẻ hội viên thì xin thứ lỗi không tiếp. Không biết cái này được không? Tiên sinh, ngài thấy phòng VIP này được không? Quản lý, tên nhà quê này sao có thể là VIP được? Ngươi đừng để bị hắn lừa. Ngươi xem thẻ thật hay giả. Câm miệng. Tiên sinh, ta sẽ mang lên cho ngài một đĩa trái cây. Còn nữa, ta không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Cô cút ra ngoài cho ta. Lâm tổng uống nhiều rồi đấy. Đến giúp Lâm tổng giải rượu. Thằng danh con, ngươi không phải rất ngông sao? Ngông à? Cho tao xem nào. La tổng, sao phải vì loại người này? Ngươi banh ai đấy? Nhóc con, tao đến để báo cho ngươi biết, tao và Thi Vũ sắp cưới nhau rồi. Nhớ đến dự tiệc đấy. Đi thôi.
Thi Vũ, ngươi tỉnh táo lại đi. Phi Phi, ta rất tỉnh táo. Cứ coi như là ta hoàn thành tâm nguyện của ba đi. Thi Vũ, La Khải Toàn không phải người tốt. Phi Phi, ta chỉ có thể gả cho Khải Toàn ca ca mới có thể hoàn toàn đánh bại Hoàng Thiến, lấy lại công ty. Ta không gả cho anh ta thì ta biết làm sao? Tìm Lâm Dương chứ sao? Phi Phi, ngươi lại đi bênh vực Lâm Dương. Anh ấy không hề thay đổi. Lâm Dương hắn thật sự rất tốt. Kẻ chủ mưu đứng sau mọi chuyện chính là La Khải Toàn. Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Thi Vũ, sự việc không phải như ngươi nghĩ đâu. Vậy ngươi nói xem sự việc rốt cuộc là như thế nào? Nếu không phải Lâm Dương thì công ty đã sớm là của La Khải Toàn rồi. Ta bằng lòng giao công ty cho anh ta. Dù anh ta là hung thủ sát hại Vương Văn Bác, dù anh ta có thể là hung thủ sát hại ba người. Lô thiết bị của ngươi chính là một cái bẫy của La Khải Toàn. Là Lâm Dương thức trắng 3 ngày 3 đêm, làm cho bản thân đổ bệnh mới giúp ngươi giải quyết. Ta không tin. Ta không tin. Là La Khải Toàn. La Khải Toàn mới là kẻ lòng lang dạ sói. Tiến hành theo kế hoạch. Giúp ta thêm một việc nữa. Ta không tin. Ta không tin. Ta không tin. Ta không tin. Không phải. Tiểu thư xin mời về. La tiên sinh phái ta đến bảo vệ ngươi. Ngươi tránh ra cho ta. La Khải Toàn. La Khải Toàn. La Khải Toàn. La Khải Toàn. Thi Vũ, ngươi đến vừa đúng lúc. Lại đây. Ngươi xem những thiệp mời này. Ngươi thích cái nào? Xem thử, chọn một cái đi. Sao vậy? Có chuyện gì về nhà rồi nói. Khải Toàn ca ca, ngươi có chuyện gì giấu ta phải không? Chuyện của ta ngươi đều biết mà. Ta có chuyện gì giấu ngươi chứ? Vậy ngươi nói cho ta biết, bác ca mất mạng như thế nào? Người bị bắt cóc rõ ràng là ta. Tại sao người mất mạng lại là huynh ấy? Bác ca vì cứu ngươi mà mất mạng. Đó là ngoài ý muốn, ai cũng biết. Mục đích ban đầu của ngươi chẳng phải là bác ca sao? Thi Vũ, lời này của ngươi là ý gì? Là đám bắt cóc vì tiền, ngoài ý muốn hại người. Vậy còn cha ta thì sao? Sức khỏe cha ta vẫn luôn tốt. Ta biết cha mất đối với ngươi đả kích rất lớn. Ta đều biết rồi. Bác ca là do ngươi hại. Ta chỉ là một con mồi nhử. Cha ta thân thể quá tốt, vẫn luôn cản trở ngươi phải không? Vậy người tiếp theo có phải nên đến lượt ta rồi không? Nếu ngươi đã biết hết rồi, ta cũng không giả vờ với ngươi nữa. Không sai. Bọn họ đều đáng đời. Bọn họ đều đáng mất mạng. Thì ra thật sự là như vậy. Tiểu Thi Vũ của ta giờ đã lớn thông minh rồi đấy. Nhưng ngươi có bằng chứng không? Nếu không có bằng chứng, vẫn không liên quan đến ta. La Khải Toàn, ta sẽ không gả cho ngươi. Ta nhất định sẽ tìm được bằng chứng. Tiếc là không có cơ hội rồi. Thi Vũ, chúng ta đến nhà ta trước nhé. Cái này được đấy. Chỉ là không biết có dùng được không.
Cái gì? Vị hôn thê của ta bị thương trong vụ tai nạn xe hơi. Tiền không thành vấn đề, ta sẽ đến ngay. Tiền đã chuyển rồi. Xem ra vẫn dùng được. Bác sĩ, thì vụ cô ấy thế nào rồi? Ca phẫu thuật rất thuận lợi. Trước tiên đưa vào phòng ICU đã. Cảm ơn bác sĩ, cảm ơn. Tuy ca phẫu thuật thuận lợi, nhưng bệnh nhân có thể tỉnh lại hay không? Vẫn phải tiếp tục theo dõi. Tức là cô ấy có khả năng không tỉnh lại được. La tổng, ngươi cũng đừng quá đau lòng. Bác sĩ chỉ nói là có khả năng thôi. Có ngươi ở đây, Trần tổng nhất định sẽ tỉnh lại. Cảm ơn lời an ủi của ngươi. Ta đi vệ sinh một lát. Ngươi xem, ông trời cũng giúp ta. Tuy ta không biết Thi Vũ có thể tỉnh lại hay không, nhưng ta sẽ luôn cố gắng hết sức để bảo vệ cô ấy. Còn sống, ta sẽ luôn đợi cô ấy tỉnh lại. La tổng, ngài cũng thật lãng mạn quá đấy. Thật mong Trần tổng tỉnh lại để mà xem. Tiểu Thi Vũ, ngươi trốn không thoát đâu. Đặc biệt triệu tập mọi người tới đây chủ yếu là hai việc. Đầu tiên, Thi Vũ hiện đang hôn mê bất tỉnh. Với tư cách là chồng của cô ấy, ta sẽ tạm thời tiếp quản cổ phần và chức vụ của Thi Vũ. Ta nghĩ chuyện này mọi người không có ý kiến gì chứ? Không, việc này là lẽ đương nhiên. Còn về việc thứ hai, chính là về cổ phần của Giang Mộng Phi, Giang tổng. Quy thuộc, ta nghĩ La tổng đã nhầm lẫn rồi. Quyền cổ phần của Giang tổng là của ta. Ngươi không phải đã chuyển cho Giang tổng rồi sao? Rất tiếc, Giang tổng lúc đó vẫn chưa ký tên. Ta thì tình cờ có chút việc, chỉ là nhờ Giang tổng giúp ta hành xử quyền lợi, cho nên chỉ có giấy ủy quyền, nhưng không có giấy chuyển nhượng. La tổng, thật sự xin lỗi. Lâm tổng nói đùa rồi. Vậy nếu đã như vậy, chúng ta không bằng nói chuyện khác đi. Mời nói. Chuyện này ta nghĩ vẫn nên để Hoàng tổng nói thì hơn. Đã được La tổng dặn dò, ta nói thẳng luôn. Lâm Dương chính là một tên lừa đảo. Thiến Thiến, Lâm Dương chỉ là một thằng giao hàng thôi. Dựa vào việc có vài phần giống con trai Trần tổng, lừa gạt chủ tịch, lén lút ghi âm lại. Đây chính là bằng chứng. Đây chẳng phải là tiểu thư sao? Lâm Dương còn cố tình tiếp cận tiểu thư, vì vậy ta có lý do để nghi ngờ tai nạn xe của tiểu thư không phải là tai nạn. Nói, tai nạn xe của Thi Vũ có phải liên quan đến ngươi không? Có phải ngươi không? Là ngươi. Tất cả đều là do ngươi làm đúng không?
Lâm Dương, đừng giả vờ nữa. Tốt nhất đừng để ta điều tra ra được gì. Lâm Dương, đồ lừa đảo. Cổ phần vẫn nên do Trần Tổng kế thừa. Hiện tại Trần Tổng đang hôn mê. Do La Tổng thay mặt hành xử quyền lực, không còn gì thích hợp hơn. Công ty sắp đổi vận rồi. Sao hai người họ lại đánh nhau rồi? Về phần Lâm Dương, đúng vậy, chính là ta làm. La Khải Toàn, cái tên Lâm Dương này. Đồ lừa đảo, đuổi hắn ra khỏi Trần Thị cho ta. Thi Vũ, là ta không bảo vệ tốt cho ngươi. La Khải Toàn, Thi Vũ đã như vậy rồi mà vẫn không tha. Lâm Dương, ngươi coi ta là FBI đấy à? Đụng đến mạng người đấy. Ngươi thử nghĩ cách khác xem. Được, ta sẽ đi dò la thêm. Được, tí nữa nói chuyện với ngươi. Có người gõ cửa. Sao ngươi lại tới đây? Mua cho ngươi 2 chai rượu, cảm ơn ngươi. Mời. Chuyện nhỏ mà còn phải cảm ơn gì chứ? Cảm ơn anh đã giúp chồng ta giữ được việc làm. Tối ưu nội bộ là đang muốn thị uy sao? Ngươi chắc chắn bây giờ muốn nói chuyện này sao? Ta có một người muốn nhờ ngươi bảo vệ. Vậy ngươi muốn tạ ơn ta như thế nào? Vô cùng cảm kích, chỉ có thể lấy thân báo đáp. Ta đã hứa với ngươi sẽ giúp ngươi hỏi thăm, chuyện nhỏ thôi mà. Không cần cảm ơn đặc biệt đâu. Thật sự rất cảm ơn ngươi. Uống chút nước đi. Ngươi đây là? Bảo Bảo đã được 2 tháng rồi. Chúc mừng. Nói đến Bảo Bảo, trước đây ta có thấy con của ngươi khóc ở một khu chung cư cũ. Có phải gửi nuôi ở nhà họ hàng không? Con của ta. Ta cứ tưởng đó là con của ngươi. Là con của ta, ngươi còn nhớ vị trí không? Có chút ấn tượng. Đi. Làm gì đấy? Sao trông quen quen vậy? Đại ca, huynh có gặp bé gái này chưa? Ta nhớ ra rồi. Ngươi chính là người giao đồ ăn đúng không? Ta nói cho ngươi biết, khu này không cho người ngoài vào. Không phải giao đồ ăn, ta là chủ hộ ở đây. Mời ngài. Nhóc con này, không đánh được không mắng được, còn phải hầu hạ. Thôi được rồi, đừng có lại nhảy nữa. Mau vào giúp một tay đi. Hân Hân. Hân Hân. Ba. Sợ không? Không sao đâu. Ba đưa con về nhà. Đi. Hân Hân, yên tâm, ở đây an toàn rồi.
Một lát nữa, bà sẽ đưa con đi tìm mẹ. Được không? Ba. Ba đừng mất mạng. Ba, Hân Hân không cho ba mất mạng. Ba đừng giận nữa. Ba không sao. Ba chỉ hơi mệt thôi. Hân Hân ngoan. Đại lý. Thật khó nghe. Bảo Hoàng Thiến đến văn phòng ta một chuyến. La tổng, ngài có gì phân phó? Đều quen biết cả rồi, đừng câu nệ như vậy. Ngồi đi. Đừng có được voi đòi tiên. La tổng, người cứ cho ta gặp Hân Hân đi. Ta chỉ cần chắc chắn con bé bình an vô sự. Bấy lâu nay ta lại không phát hiện ra Hoàng tổng lại xinh đẹp thế này. Hay là thế này, ngươi đồng ý làm tình nhân của ta thì Hân Hân dĩ nhiên sẽ là con gái của ta. La tổng ngài. La tổng, dù sao thì đây cũng là ở văn phòng. Không ngờ Thiến Thiến nhà ta lại còn có yêu cầu về môi trường nữa chứ. Xét cho cùng ta cũng là con gái. Vẫn gọi là La tổng sao? Khải Toàn, chuyện này không ổn lắm. Ta nói ổn là ổn. Lại đây, xoa bóp cho ta. Làm gì vậy? Đi thôi. Đi mau, buông ta ra. Buông ta ra. Thiến Thiến không sao chứ? Hân Hân vẫn còn trong tay La Khải Toàn. Yên tâm, Hân Hân đang ở trong tay ta. Ba, con sẽ theo Văn Bác. Gọi ba một tiếng ba. Đây là Hân Hân, con gái của con và Văn Bác. Mẹ ơi, đây là ai vậy? Đây là ba của ba Hân Hân. Gọi ông nội đi con. Ông nội. Trần chủ tịch, ta là Lâm Dương. Rất xin lỗi vì không cứu được ngươi, cũng không bảo vệ được Thi Vũ. Ngươi đã làm rất tốt rồi. Tiếc là không có cơ hội quen biết ngươi. Lâm Dương bây giờ rất tốt. Hân Hân cũng rất đáng yêu. Mẹ ơi, đây là ba sao? Là ba con. Nhưng mà ba với ba không phải giống nhau sao? Thật không ngờ mọi người là người một nhà. Ba ơi, cô này là ai vậy? Bảo bối. Đây là cô. Với lại, không được gọi là ba, phải gọi là chú. Cứ để con bé tự nhiên. Như vậy, có vẻ không công bằng với Thi Vũ lắm. Phải. Không biết cô ấy khi nào mới tỉnh lại. Bây giờ lại nhìn cháu gái lớn của mình. Còn có chị dâu. Rồi lại nhìn ta. Đi thôi, công ty còn đang đợi ngươi. Nếu cô ấy có thể tỉnh lại thì công ty là cái thá gì? Hóa ra ta quan trọng đến vậy sao? Chị dâu, chị đừng cướp chồng ta đấy nhé.